Chào mừng bạn đến với kênh Sống Vui Mỗi Ngày, nơi chia sẻ những giá trị sâu sắc giúp bạn tìm thấy bình an trong tâm hồn. Bạn đã bao giờ tự hỏi cuộc sống mình đang sống có thực sự là của chính mình hay chỉ là những mong cầu áp lực từ người khác? Đã bao lâu rồi bạn chưa sống một ngày thật sự an nhiên, buông bỏ hết muộn phiền? Chúng ta chạy theo công việc lo toan tiền bạc, bận tâm về ánh nhìn của người khác, để rồi quên mất rằng một cuộc sống ý nghĩa không nằm ở những thứ ta sở hữu, mà ở sự bình yên trong tâm hồn. Hãy thử một lần buông bỏ hết những âu lo, không chạy theo kỳ vọng của ai khác, chỉ sống là chính mình, nhẹ nhàng, tự do, hạnh phúc. Bạn có dám thử không? Hãy cùng Sống Vui Mỗi Ngày khám phá cách để sống một cuộc đời thật sự an nhiên, tự tại. Có bao giờ bạn cảm thấy không yêu cuộc sống của chính bản thân mình, hay tận sâu bên trong bạn luôn nuối tiếc một điều gì đó? Rất nhiều người trong chúng ta dường như đang sống cuộc sống của người khác. Mỗi người đều đang cố gắng làm hài lòng mong đợi của những người xung quanh. Chúng ta cho phép những người khác tác động đến các quyết định, lựa chọn của bản thân, chấp nhận sự ảnh hưởng của người khác đến cảm xúc của mình. Tất cả chúng ta đều trở thành nạn nhân của cái gọi là áp lực xã hội. Điều đó khiến bản thân mỗi người đang đánh mất dần quyền kiểm soát cuộc sống của mình, để rồi luôn ghen tị với cuộc sống của người khác. Để lấy lại niềm đam mê cho cuộc sống mà chúng ta muốn, trước hết bạn phải lấy lại quyền sở hữu đối với những lựa chọn của đời mình. Có khi nào bạn tự hỏi, ta đang sống hay chỉ đang tồn tại? Tồn tại là sống như một cỗ máy được lập trình, còn sống là cảm nhận ý nghĩa của sự sống từ những điều rất nhỏ. Có những điều đơn giản trong cuộc sống ta đã vô tình quên mất. Chỉ cần dừng lại một phút để suy ngẫm, ta sẽ thấy những điều ấy ý nghĩa như thế nào. Hãy dừng lại một phút để lắng nghe hơi thở của thiên nhiên. Hơi thở đó có thể là tiếng mưa rã rích, là những tia nắng ấm áp, tiếng chim hót, tiếng lá cây xào xạc khi gió ngang qua. Hãy dừng lại một phút để nghĩ về những điều bạn đã làm được và chưa làm được. Hãy dừng lại một phút để nói chuyện với những người bạn cũ. Những giây phút trò chuyện ngắn ngủi ấy có thể làm ấm thêm trái tim của chính bạn. Hãy dừng lại một phút để quan sát lũ trẻ nô đùa. Có phải chúng thật hồn nhiên không? Hãy dừng lại một phút để xem cuộc sống đang dần đổi mới xung quanh ta. Hãy dừng lại một phút để nhớ về những người bạn yêu thương, để ý thức rằng họ quan trọng với bạn như thế nào. Nhiều người trong chúng ta chỉ nhận ra sự quan trọng của những người ta thương khi họ đã đi xa mãi mãi. Hãy dừng lại một phút để ngẫm về việc thời gian không bao giờ trở lại. Và đừng quên dừng lại một phút để trở về với chính mình. Đôi khi tỉnh giữa đời mơ, để tâm tỏ ngộ bến bờ thực hư. Đôi khi biết trải lòng từ, sống với bây chừ hạnh phúc nơi đây. Thử hỏi một lần ta là ai, mà sao mộng mãi giữa đêm dài. Đêm dài quên ngủ trong sinh tử. Thử hỏi một lần ta là ai. Kinh Phật có ghi lại rằng, khi Đức Phật đản sanh, Người đã chỉ lên trời rồi chỉ xuống đất, nói: thiên thượng, thiên hạ, duy ngã, độc tôn. Nghĩa là trên trời dưới trời chỉ có ta là tôn quý. Đó là cái ta của đất trời vũ trụ. Đức Phật muốn gợi ý rằng ta tìm thấy ta trong khắp đất trời. Ta có mặt trong cây cỏ hoa lá, trong con cá dưới sông, trong con chim trên trời. Vạn vật trong trời đất đều có một phần xương thịt của ta. Vậy có phải ta xé một cái lá, bẻ một nhành hoa, phá một cánh rừng, bắn một con chim là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Có phải ta giận một người, đánh nhau với một người, hận thù một người là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Vì vậy, ta nên yêu thương, sẻ chia, hy sinh và phụng sự cuộc đời. Nên sống vì mỗi nhành hoa, ngọn cỏ, con người quanh ta. Đây chính là vô ngã,
Vô ngã không phải là không có cái ta, mà là cái ta chan hòa trong bản thể vô lượng của vũ trụ này. Còn bản ngã chính là sống cho riêng mình, là đánh mất chính mình, đánh mất cả cái ta chân thật. Chiều lên núi nằm im trên mỏm đá, nghe chim ngàn tréo gọi vết tiền thân. Văng vẳng tiếng lâm tuyền trong gió hà, ta là ai, lạc lối giữa dương trần. Đôi khi trong cuộc sống có những điều bất như ý, có những chuyện làm ta giận, có những người làm ta sân. Vậy thì dặn lòng phải nhẫn nhịn thôi. Qua tai gió thoảng những lời chửi la, những câu nói xéo chửi xa, lời thô ý sốc chỉ là gió bay. Nhưng thương người chửi bậy này, chửi nhiêu khẩu nghiệp càng gây não nề. Dặn lòng đừng quá chấp nê, ôm tâm giận dữ, nguyện thề trả vây. Xanh xao ánh mắt hao gầy, lao vào bi hận, đọa đầy tấm thân. Trầm nằm trong chốn hồng trần, cõi lòng nhẫn nhục, tới gần thiện tâm. Chắc hẳn một số người trong số chúng ta sẽ biết câu chuyện này. Một ngày nọ, người cha gọi ba đứa con trai đến và nói: cha đã già yếu rồi, trong khi cơ nghiệp tổ tông cần người tiếp quản. Các con đều thông minh, tài giỏi. Quả thật, cha không biết phải chọn ai để giao phó trọng trách này. Bây giờ mỗi con hãy đi lấy giấy và viết ra những ưu điểm của bản thân và khuyết điểm của hai người còn lại, rồi sau đó đưa tờ giấy cho cha. Cha sẽ xem trong các con ai là người thấu hiểu và có cái nhìn sáng suốt nhất, thì sẽ giao lại cơ nghiệp cho người ấy. Chỉ một lát sau, hai người con đầu quay lại và đưa cho cha những tờ giấy kín đặc chữ. Chỉ có cậu con út là mãi chưa hồi đáp. Buổi tối hôm ấy, người con út ngập ngừng đến bên cha. Trong tay cậu ta là tờ giấy trắng tinh. Cậu nói: thưa cha, con bất tài nên không thể tìm ra ưu điểm của bản thân, cũng không thể tìm ra khuyết điểm nào của hai anh. Vậy con mong cha hãy giao cơ nghiệp cho hai anh của con tiếp quản. Người cha nghe vậy nở nụ cười rạng rỡ. Ông đã tìm ra người có đủ mọi phẩm chất kế thừa cơ nghiệp của tiên tổ rồi. Chỉ những ai thực sự khiêm tốn và trong tâm không chất chứa những khuyết điểm của người khác thì mới có thể chí công vô tư trong mọi việc. Nếu chỉ nhìn vào những khuyết điểm của người khác, ta sẽ không thể biết rằng họ cũng còn rất nhiều ưu điểm đáng được khích lệ, ngợi khen. Hết thảy những mối quan hệ trong cuộc đời mỗi chúng ta đều vì duyên, vì nợ mà thành. Mỗi kiếp người chỉ có 100 năm để thương yêu, quý mến ai đó. Thế nên, đối với người khác, đôi khi ta cần biết nhắm một mắt, mở một mắt để quên đi những khuyết điểm của họ, để có thể tập trung nhìn vào ưu điểm. Đôi khi ta cần biết giả khờ để bao dung những lỗi lầm. Làm được như vậy thì ta sẽ vui vẻ hơn biết bao nhiêu, phải không? Sẽ sai sót nếu nghĩ mình luôn đúng, và mọi người ai nấy cũng đều sai. Người biết sống, sống giữa nghìn khác biệt, vẫn nhìn nhau, thông cảm, biết quan hoài. Một lần kia, giọt nước mắt hỏi thầm ngọn sóng: bạn và tôi cùng vị mặn giống nhau. Bạn hạnh phúc vỗ về trên bãi cát, kiếp đời tôi nhỏ xuống cõi lòng đau. Vì là sống tôi xóa nhòa tất cả, bao đau thương cùng trăn trở muộn phiền. Bạn rơi rớt bên ngoài, trong giữ lại, nên xuân về hồn vẫn cứ đông miên. Tuy chúng ta có cùng nhau vị mặn, song cách mình đón nhận chuyện khác nhau. Đời bể khổ, ta có quyền không khổ. Biết bỏ, buông, tôi vượt thoát u sầu. Vì hy vọng đã nhuốm màu tuyệt vọng, vì sum vầy đã ẩn giấu chia xa, vì thần tượng nên một ngày vỡ mộng, vì mãi tìm nên hạnh phúc chẳng nhìn ra. Đời lắm lúc không như mình mong đợi, ước mơ nhiều
hiện thực được bao nhiêu. Bạn cứ mãi xây lâu đài trên cát, rồi rưng rưng những mất mát trong chiều. Giọt nước mắt thân hình tuy rất nhỏ, nhưng nỗi niềm có thể ví trùng dương. Và đợt sống mang thân hình vĩ đại, mối đau đời nhỏ bé tợ như sương. Có một vị thiền sư đã từng nói rằng, biết từ bỏ những điều này tức là biết sống. Từ bỏ việc đổ lỗi cuộc đời, từ bỏ khuynh hướng ưa kiểm soát người khác, từ bỏ tâm lý sợ khó khăn khi chưa bắt đầu công việc, từ bỏ tâm lý luôn cầu toàn và trách móc bản thân, từ bỏ những rào cản ngăn bạn thay đổi, từ bỏ khuynh hướng thích gây sự chú ý, từ bỏ suy nghĩ chủ quan rằng mình luôn đúng, từ bỏ khuynh hướng nhìn người ta để sống và sống để cho người ta nhìn. Vậy chúng ta đã từ bỏ được bao nhiêu điều trong số 8 điều trên? So đo chi với cuộc đời, hãy dành vài phút ngồi chơi với mình. Tâm an, trời đất rộng thinh, dính đau khổ đấy, lặng nhìn như nhiên. Ta chọn ngây ngô khờ khạo, mặt đời thấy thế bảo ngu. Sự thật vì khi biết đạo, hiểu rằng tất cả phù du. Đời cho bạc tiền là quý, ta thì quý sự bình an. Mọi thứ trên đời sở hữu, nghĩa lý gì bao lo toan. Ta chọn sống đời lành thiện, mặc người bảo ta yếu mềm. Chiến thắng bên ngoài vốn dễ, hơn thắng bản năng thấp hèn. Vì yêu thương mà nhẫn nhịn, bởi nhìn đến chính sự lành. Biết tu trong từng ý niệm, thế giới ngưng mầm chiến tranh. Ta chọn khoan hòa thứ tha, nào phải lòng không biết giận, nhưng chẳng muốn xây ngục tù, tự nhốt đời trong oán hận. Ta chọn sống cùng ngay thẳng, vì chẳng dối mình được đâu. Cây kim nếu nằm trong bọc, hỏi rằng giấu được bao lâu. Ta nguyện trọn đời áo nâu, vì muốn quay về tĩnh lặng, sống thanh thản bớt mong cầu, bình yên giữa đời mưa nắng. Và thích cho hơn là nhận, cho đi hạnh phúc hơn nhiều. Dù ta không giàu tiền bạc, xin mãi giàu tình thương yêu. Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, chúng ta hay nghe nói nhiều về hai chữ tùy duyên. Vậy, ai trong chúng ta có thể hiểu rõ được tùy duyên là gì? Tùy duyên tức là hoan hỷ chấp nhận những gì xảy ra trong hiện tại, ngừng đối kháng và bình thản chờ đợi những nhân duyên thích hợp hội tụ. Nhiều khi, chính thái độ này lại là nhân duyên quan trọng để kết nối những nhân duyên tốt đẹp khác. Ta đừng quên, một việc muốn thành tựu thì phải hội tụ hàng triệu nhân duyên. Nếu chỉ thiếu một nhân duyên thì việc khó thành. Khi hiểu biết sâu sắc điều này và có nhiều kinh nghiệm, ta sẽ biết mình nên và không nên làm gì để các nhân duyên tốt hội tụ đầy đủ trở lại và nhân duyên xấu sớm tan biến. Ta thường gọi nhân duyên tốt là thuận duyên, tức điều kiện có lợi, gọi nhân duyên xấu là nghịch duyên, tức điều kiện bất lợi. Có những nhân duyên thuận với ta nhưng lại nghịch với người khác, và ngược lại. Đó chỉ là nói trong phạm vi con người, trong khi nhân duyên luôn xảy ra với vạn vật trong khắp vũ trụ. Bản chất của nhân duyên là không có thuận nghịch tốt xấu. Nó chỉ hội tụ hay tan rã theo sự thích ứng giữa các tần số năng lượng phát ra từ mọi cá thể mà thôi. Ấy vậy mà, nhiều người có thói quen khi gặp thuận duyên thì luôn cảm thấy sung sướng, chỉ muốn duy trì mãi nhân duyên ấy. Còn khi gặp nghịch duyên thì luôn cảm thấy khó chịu và tìm cách tránh né, loại trừ. Nhưng chưa hẳn thuận duyên sẽ đem lại hạnh phúc, chưa hẳn nghịch duyên sẽ mang tới khổ đau. Bởi có khi nghịch duyên sẽ giúp ta trưởng thành, còn thuận duyên sẽ khiến ta yếu đuối.
Và nhiều khi có những nhân duyên ban đầu là thuận duyên, nhưng về sau lại trở thành nghịch duyên. Tương tự, có những nhân duyên ban đầu là nghịch duyên, nhưng về sau lại trở thành thuận duyên. Đôi khi thuận duyên hay nghịch duyên tùy thuộc cả vào bản lĩnh và thái độ sống của ta. Thế nên ta không cần phải khẩn trương thay đổi những nhân duyên ta đang không hài lòng, cũng không cần cố gắng tìm kiếm những nhân duyên ta hằng mong đợi. Khi tâm ta đủ vững chãi để tạo ra những nhân duyên an lành, thì những nhân duyên tương ứng sẽ tự động kết nối. Ví như người ta có nói câu đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu là vậy. Quan trọng hơn, khi tìm được sức sống từ chính bản thân, ta sẽ không xem những giá trị bên ngoài là quan trọng nữa. Nhân duyên nào cũng được cả, ta cứ đón nhận một cách thông dong tự tại. Đức Đạt Lai Lạt Ma có câu: hãy nhớ rằng đôi khi không đạt được những gì bạn muốn lại là sự may mắn tuyệt vời. Gặp gỡ trên đời một chữ duyên, trân trọng bên nhau phúc hiện tiền. Người đến ân cần cho hết dạ, người về thôi vướng bận niềm riêng. Có một câu chuyện như thế này. Trước đây, có một ông nhà giàu gia tài ức vạn, nhưng mỗi ngày những chuyện khiến ông phiền não cũng nhiều như khối tài sản ấy. Hàng xóm sát vách của ông là hai vợ chồng xây đậu phụ. Từng có câu ngạn ngữ đại ý rằng 3 nghề nghiệt ngã nhất trong đời chính là nghề nguội, chống thuyền và xây đậu phụ. Nhưng hai vợ chồng xây đậu phụ này lại sống và làm việc rất vui vẻ. Mỗi ngày tiếng họ ca hát cười đùa không ngừng truyền đến tai ông nhà giàu từ sáng đến tối. Một hôm, bà vợ của ông nhà giàu hỏi chồng: chúng ta có nhiều tiền như vậy, nhưng không hiểu sao lại không được vui vẻ như hai vợ chồng xây đậu phụ nhà hàng xóm ha. Ông nhà giàu nói: tôi sẽ làm cho họ ngày mai có muốn cười cũng không cười được nữa. Đến đêm khuya, ông nhà giàu liệng một thỏi vàng ròng sang phía bên sân nhà hàng xóm. Ngày hôm sau, phía hàng xóm quả nhiên im lặng, không có chút động tĩnh gì. Hóa ra họ đang bận tính kế với thỏi vàng ròng từ trên trời rơi xuống. Hai người cảm thấy mình đã phát tài rồi. Cái việc xây đậu phụ vừa khổ vừa mệt này từ nay không cần phải làm nữa. Nhưng nếu dùng thỏi vàng này làm ăn, chẳng may thua lỗ thì phải làm sao? Còn nếu không làm ăn gì cả, thì thể nào thỏi vàng này cũng mau chóng hết. Người chồng còn phân vân rằng nếu việc làm ăn ngày càng phát đạt thì nên cưới cô vợ bé trẻ đẹp, hay nên thôi luôn bà vợ già thô kệch này. Người vợ thì đang nghĩ, nếu sớm biết có ngày mình phát tài thì ngày xưa đã không cưới gã xây đậu phụ đáng ghét này. Mới hôm qua, hai vợ chồng còn vui vẻ hạnh phúc biết bao, mà hôm nay đã không còn tâm trạng nào để nói cười với nhau nữa. Nỗi buồn phiền đã bắt đầu xâm chiếm hết tâm tư của họ. Điều khiến cho hai vợ chồng càng đau khổ hơn là tại sao ông trời lại không rơi xuống thêm mấy thỏi vàng nữa để họ có thể thực hiện ngay mọi suy tính trong đầu. Câu chuyện này giúp ta nhận ra rằng cuộc sống vốn không có phiền não. Nhưng khi ngọn lửa dục vọng được đốt lên, phiền não sẽ lần lượt kéo đến gõ cửa lòng ta. Cuộc sống vốn không có đau khổ, nhưng khi ta bắt đầu suy tính thiệt hơn, lòng tham sẽ bắt đầu trỗi dậy. Đau khổ sẽ lần lượt kéo đến quấn chặt lấy thân ta. Đến phút cuối cùng, người có thể cứu vớt chúng ta ra khỏi khổ đau chẳng ai khác ngoài chính chúng ta. Đời người có quá nhiều gánh nặng, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn muốn gánh lấy gánh nào, muốn bỏ xuống gánh nào. Cách duy nhất để thoát khỏi vướng mắc của ác mộng, phiền não chính là thức tỉnh. Cách duy nhất để quên đi mọi bất hạnh của đời người chính là buông xuống. Thời gian chẳng đợi ai đâu, làm gì tốt được cho nhau thì làm. Cho là buông xả lòng tham, nguyện cầu hạnh phúc bình an khắp cùng. Có người đứng giữa đôi bờ, bao lần tự hỏi biết giờ về đâu. Quay qua ngó lại bạc đầu, ngập ngừng bệnh rịnh chìm sâu giữa đời. Đôi dòng kẻ ngược người xuôi, đôi bờ lận đận tới lui muộn phiền. Tay này muốn vịn cửa thiền, tay kia dệt mộng trần duyên sa đà. Lên rừng nhớ tưởng phồn hoa,
ngồi nơi phố mộng trăng ngà đầu non. Lắm khi gối mỏi chân mòn, mà hồn chưa mỏi, đời còn say mê. Mắt vừa hướng tới nẻo mây, vội che khuất bởi bàn tay nhân tình. Dùng dằng trong chốn tử sinh, khi ni lúc nọ hỏi mình về mô. Dưới lòng đôi một nắm mồ, biết rồi sao vẫn lững lơ nẻo về. Cây si với cội bồ đề, nghiêng đôi bóng đổ nặng nề cõi đêm. Chợt vô thường đến gọi tên, chỉ còn dư lệ trên miền ăn năn. Xưa kia nếu chẳng dùng dằng, biết đâu thoát cuộc nhọc nhằn tử sinh. Trầm luân vì nợ thế tình, mong manh hồn nhỏ gập ghềnh sông mê. Có một câu chuyện về nhà triết học Socrates như thế này. Một hôm, có người hỏi Socrates. Ông là người có học vấn uyên thâm, vậy có biết khoảng cách giữa trời và đất là bao nhiêu không? Socrates trả lời: khoảng 1 mét. Người đó không tin. Thưa ông, ngoài trẻ sơ sinh ra, chúng ta ai cũng cao hơn 1 mét. Nếu độ cao giữa trời và đất chỉ có 1 mét, thì chẳng phải chúng ta đã đâm vào bầu trời rồi hay sao? Socrates tiếp tục nói: phải, ai mà chả cao hơn 1 mét. Nhưng nếu muốn thông đạt khoảng cách giữa trời đất thì phải biết cách cúi đầu. Câu chuyện nhỏ này giúp chúng ta hiểu một đạo lý rằng cúi đầu chính là cách hành xử đúng mực trong cuộc sống. Cúi đầu không phải là nịnh hót, bợ đỡ, mà là biểu hiện của sự thấu hiểu nhân sinh. Ta cần học cách cúi đầu khi đối mặt với hiện thực trước mắt. Ta cần học cúi đầu trước những sai lầm của mình. Con người không phải thánh nhân, ai chẳng có lúc mắc sai lầm. Đã mắc lỗi thì nên sửa đổi. Tuy nhiên, có những người không đủ can đảm thừa nhận sai lầm của chính mình. Cúi đầu không phải là khuất phục, thấp hèn, mà là biết rằng sai nên phải sửa. Đó là cái giá phải trả. Can đảm cúi đầu trước sai lầm của mình là một hành động thông minh và quyết đoán, là một loại phẩm cách cao quý, rộng lượng mà thông dong. Có công thì mới có thể thẳng, có lui thì mới có thể tiến, có nhu thì mới có thể cương. Cần học cách cúi đầu xuống khi dục vọng tăng lên. Mong muốn của con người là vô tận. Ai cũng muốn được tung hoành, được nổi danh với đời. Chứng kiến bạn bè đồng nghiệp làm ông nọ bà kia, trong khi bản thân mình chưa là gì hết, ta liền cảm thấy chán nản. Nhưng khi cúi đầu nhìn xuống, ta sẽ phát hiện mình đã có được rất nhiều, chỉ là ta không nhận ra, nên cũng không biết trân trọng. Rất nhiều người cả đời ngẩng đầu phấn đấu, cuối cùng nhìn lại, cái giành được chỉ là phù du, là vật ngoài thân mà thôi. Những người có sự nghiệp thuận lợi nhất, tiến bộ nhanh nhất, thường là những người đã hiểu và biết cách cúi đầu. Lúc nào cũng ngẩng mặt tự phụ, thì làm sao ta nhìn ra cái hay của người khác để mà học hỏi chứ? Chưa một lần biết lặng im, sao ta nghe được nhịp tim mọi người? Chưa hề khóc, chẳng biết cười, chưa cho sao tận lòng ngời nỗi vui. Ta nên sống sao khi cuộc đời vốn không phải lúc nào cũng êm xuôi như ý? Sau đây là những câu trả lời của bậc thiện tri thức, giúp chúng ta tìm thấy hướng đi của mình trong đời. Hỏi: làm sao cân bằng vui vẻ và bi thương? Đáp: khi vui hãy nhớ tới lúc buồn, khi buồn hãy nghĩ tới lúc vui. Vui quá hóa buồn, buồn quá hóa bi quan. Hỏi: có sự vĩnh viễn không? Đáp: hầu như con người ai ai cũng đều cảm thấy đời vĩnh viễn và còn rất xa. Thật ra mọi sự nó có thể ngắn ngủi đến nỗi chúng ta không thể nào ngờ tới. Hỏi: những thứ mất đi có nhất thiết truy đòi không? Đáp: ngẫm cho kỹ đi, những thứ mất đi kỳ thực chưa bao giờ thật sự thuộc về bạn. Thế nên không cần thương tiếc, càng không cần truy đòi. Hỏi: cuộc sống quá mệt mỏi, nên làm sao cho nhẹ nhõm đây? Đáp: cuộc sống mệt mỏi, một nửa là do sinh tồn, một nửa là do dục vọng,
và ghen tị, oán hận của mỗi người. Hỏi: làm thế nào nắm giữ hôm qua và hôm nay? Đáp: chớ để quá nhiều hôm qua và mai sau chiếm ngự vào ngày hôm nay của bạn. Như thế tạm gọi là đã nắm giữ hôm nay. Hỏi: nên đối với bản thân và đối với người khác như thế nào? Đáp: hãy đối với bản thân tốt một chút, vì cuộc đời không dài. Hãy đối với người bên cạnh tốt một chút, bởi kiếp sau chưa chắc có thể gặp gỡ. Hỏi: lễ phép nên được giải thích ra sao? Đáp: xin lỗi tức là chân thành, không dối gian tức là phong độ. Nếu bạn trao chân thành nhưng không nhận lại được sự tử tế, điều đó có thể chứng tỏ đối phương đã cư xử rất vụng về và vô tình. Hỏi: làm thế nào xác định mục tiêu của đời mình? Đáp: nếu bạn biết khả năng mình ở đâu, thế giới tâm thức của bạn sẽ tự động mở ra con đường, dù đường đời đang bít lối chăng nữa. Bao giờ dứt nợ người ơi? Bao giờ mới được thảnh thơi một ngày? Vui gì cây cuộc trả vây, một vòng khép kín đọa đầy nhân sinh. Đầu dây mối nhợ do mình, ai người dứt nợ ngắm nhìn bao la. Khi ngày chưa khép lại, sống ai tin tưởng mình, chớ nên lừa dối họ, hãy thật thà phân minh. Khi bước đời chênh vênh, ai chìa tay giúp đỡ, đừng vội quên hãy nhớ, thuở cơ hạn xót xa. Kẻ hết lòng thương ta, đừng cũ vong mới chuộng, lợi danh rồi gió cuốn, tấm chân tình vĩnh miên. Biển sống đời ngửa nghiêng, về ngồi yên tĩnh lặng, hết mưa rồi lại nắng, hận sầu thành an nhiên. Chớ buộc ràng chi thêm, giữa đường trần quán trọ, sống giữa lòng mưa gió, để thấm đời biển dâu. Khi tháng ngày qua mau, đừng dệt nhiều giấc mộng, ngưng thả mồi bắt bóng, cốt vẹn toàn hôm nay. Thế sự mãi vần xoay, bốn mùa thay sắc áo, mộng trùng trùng mộng ảo, mời tỉnh thức đong đầy. Khi đời chưa khép lại, hãy sống đúng bây giờ, đừng muộn màng sực tỉnh lúc đời vào cơn mơ. Thỉnh thoảng ta hay suy nghĩ về cái chết và sự mong manh của đời người, như một người vừa trải qua một cơn thập tử nhất sinh. Những suy nghĩ đó sẽ tiếp thêm cho ta sức mạnh để dám bứt mình khỏi những điều phù phiếm. Nếu chỉ còn một ngày để sống, liệu ta có còn bon chen, hối hả, giành giật với đời, với người? Liệu ta có còn tỏ ra trì trệ, lười biếng, hời hợt với bản thân? Liệu ta có còn vô tâm, vô cảm, toan tính với những người xung quanh? Liệu ta có còn buông thả tâm mình theo những thú vui vô nghĩa? Có còn giữ trong lòng những hận thù, oán ghét, những hành động xấu ác? Liệu ta có còn thốt ra những lời nói, làm những hành động làm tổn thương người khác? Hay ta chỉ muốn một sớm mai bình yên, ngồi dưới hiên nhà, muốn ăn một bữa cơm đạm bạc với gia đình, muốn nhìn kỹ ánh mắt của những đứa con thơ, nhìn kỹ nét tần tảo, chịu thương chịu khó của cha mẹ, muốn nói điều gì đó để làm người thương vui lòng? Khi đối diện với cái chết, ngay cả những dòng máu thật lạnh, những trái tim thật băng giá cũng sẽ nồng ấm lại. Khi đối diện với cái chết, những được, mất, hơn, thua, những tham vọng vật chất, những hận thù sâu đậm đều không còn đáng kể nữa, đều sẽ mờ phai đi, nhẹ tên. Khi không còn thời gian để chọn nhiều hơn, người ta tự khắc biết chọn thứ đáng quý nhất. Họ sẽ chọn suy nghĩ yêu thương thiện lành. Họ sẽ chọn sống chân thành, tử tế với người. Họ sẽ chọn việc ý nghĩa để làm. Họ sẽ chọn lời dễ thương để nói. Họ sẽ chọn ánh mắt hiền để nhìn cuộc đời.
họ sẽ chọn đôi tay ấm để nắm lấy tay người khác. Họ sẽ chọn bước nhẹ đôi chân để tránh làm tổn thương những nơi mình đã đi qua. Và họ sẽ chọn hơi thở nhẹ nhàng, định tĩnh để lắng nghe cuộc sống nhiều hơn. Biết là vậy, nhưng sao ta cứ mãi không chịu làm chủ được mình, cứ bị những điều bất thiện, những danh, lợi, thiệt hơn trong cuộc đời cuốn đi. Những lúc như vậy, xin ta hãy luôn nhớ, cách để có thể thương được mọi thứ trong cuộc sống đầy khắc nghiệt này chính là nghĩ rằng mọi thứ rồi sẽ mất đi. Thật vậy, mọi thứ rồi sẽ mất đi. Mỗi sớm mai thức giấc, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng trong đời. Suy nghĩ này sẽ thôi thúc ta biết nhìn đời bằng đôi mắt yêu thương, biết sống với lòng biết ơn và nỗ lực hết mình. Bởi ta không biết mình có còn cơ hội để nói lời cảm ơn, nói lời xin lỗi hoặc làm những việc mình rất muốn làm nữa hay không. Nếu sớm mai ta còn có thể nhìn thấy ánh mặt trời, hãy nhớ cảm tạ cuộc sống này bằng trọn vẹn trái tim. Người ta thích làm tù nhân quá khứ, rồi ưng làm đạo diễn ở tương lai. Giữa huyên náo có ai ngồi vô sự, sống bây giờ trọn vẹn với hôm nay. Chiều hôm núi hỏi dòng sông, sao trôi đi mãi mà không thấy về. Sông bèn róc rách tỉ tê, nghìn thu nước đã nguyện thề cùng mây. Rồi mai mưa xuống đất này, ấy thì ta lại sum vầy thế thôi. Chớ buồn cho cuộc chia phôi, ngày sau trùng ngộ môi cười đẹp hơn. Vô thường ấp ủ chân thường, cõi uyên thuở nọ chưa từng vắng nhau. Núi ơi, nắng đã phai màu, dòng thời gian chảy qua cầu vạn niên. Trùng trùng trong cõi nhân duyên, hẹn nhau dưới cội chân nguyên một ngày. Ơ kìa, nước đã thành mây, mưa rơi trên lá, chiều nay núi cười. Đến, đi, sinh, diệt, trò chơi, bừng con mắt mộng, thảnh thơi sống nhạc. Có bao giờ trong cuộc đời bạn tự hỏi, ta là ai vậy nhỉ? Ta có phải là cái tên này không? Không phải, vì cái tên ta là do cha mẹ đặt cho, thường sẽ theo ta cả đời. Hay ta là thân xác này, nhưng thân xác này rồi sẽ không ra khỏi vòng sinh lão bệnh tử, sẽ có ngày về chốn viễn phương. Ta là ai mà giữa chốn hồng trần này cứ mãi miết bon chen, toan tính, tất bật hơn, thua, khổ ải, trầm luân. Sống thật với chính mình, tập chấp nhận bản thân, và hãy luôn tươi cười, hạnh phúc với cuộc đời mình đang có, cùng những người xung quanh mình. Tập buông bỏ, tập chấp nhận và tập tha thứ chính là bí quyết của cuộc sống hạnh phúc. Có lẽ là hầu như ai cũng thích sống lâu và sống đẹp, nhưng làm sao đạt đến cuộc sống ấy? Muốn sống lâu và sống đẹp, ta cần thực tập hết lòng những điều sau đây. Giữ tâm bình thản trước những biến động của cuộc đời. Đừng khởi tâm sân hận đối với những chuyện bất như ý. Đừng khởi tâm tham đắm đối với những gì của mình và cả những gì không phải của mình. Đừng khởi tâm não hại người và vật. Sống hết lòng và chân thật, mặt đời còn nhiều người dối trá. Sống tỉnh táo, không đua đòi, mặt người đời say mê bon chen. Ăn uống có điều độ, nhai nhuyễn, đừng lạm dụng những thực phẩm chứa nhiều hóa chất. Tránh nuông chiều thái quá nhưng sở thích ăn uống kém lành mạnh. Mỗi ngày thực tập mỉm cười với trẻ thơ và những bông hoa. Đừng nghe, đừng nói những chuyện vô ích. Cố gắng làm những gì mình nghĩ là đúng nhất để có được tâm thái thoải mái khi làm và tránh tâm ân hận về sau. Khi những chuyện vui buồn trong quá khứ hiện về trong tâm trí ta, hãy thực tập mỉm cười với tất cả. Đừng so sánh mình với người, đừng so sánh gia đình mình với gia đình người, đừng so sánh đất nước của mình với đất nước khác. Vì sao? Vì trong đời này
không ai giống ai, không gia đình nào giống gia đình nào, không xứ sở nào giống xứ sở nào. Thế nên ta không cần phải so sánh. Việc so sánh chỉ khiến tâm ta sinh mặc cảm hoặc đua đòi theo. Kết quả là ta sẽ mệt mỏi. Ta chỉ cần nghĩ tới những điều tốt đẹp và nỗ lực hiện thực hóa chúng dưới nhiều hình thức sống động khác nhau. Đừng để ý chuyện xấu của người khác, vì người ấy không phải là ta. Khi nghĩ đến điều xấu của người khác, thì điều xấu trong tâm ta sẽ có cơ hội khởi lên, làm cho tâm ta vẫn đục, làm cho nét mặt ta mất đi vẻ thánh thiện tươi vui. Hãy biết thực tập lắng nghe tâm trí, hơi thở của chính mình, biết cách học hỏi và thấu hiểu người khác. Thực tập thường xuyên những điều này sẽ giúp ta luôn nhớ rằng cần đối xử với người khác như cách ta muốn họ đối xử với ta. Đời người không phải là 100 năm, mà chỉ tồn tại trong từng hơi thở. Thế nên ta cần sống đẹp, sống hết lòng và thảnh thơi trong từng hơi thở, để mỗi hơi thở của ta đều có thể đưa ta đến đời sống cao thượng. Một đời người bị xem là lãng phí khi ta lãng phí ngay trong từng hơi thở của chính mình. Ta phải biết nuôi dưỡng ý thức sống cùng và sống với. Nếu không có ý thức này, ta sẽ bị cảm giác cô đơn đánh lừa, và ta sẽ bị chết đói ở trong cảm giác ấy. Ta đừng khởi tâm tranh giành với bất cứ ai trên cõi đời này, vì chẳng có ai là số một, cũng chẳng có ai là quan trọng cả. Số một và quan trọng chỉ là những ảo giác do ngã tưởng biến hiện mà thôi. Ta phải biết ở giữa đời không có ai xấu và tốt một cách quá đáng. Mọi sự xấu tốt trên đời đều sẽ tự thay đổi khi có cơ duyên. Rèn được suy nghĩ này thì ta sẽ không rơi vào cạm bẫy của sự hy vọng hoặc thất vọng thái quá. Ta thực tập để tự biết khả năng và giới hạn của mình trong lúc tiếp xử với mọi người và muôn vật, để khỏi mắc những lầm lỗi đáng tiếc, khiến về sau dẫn sinh tâm ân hận. Ta phải thực tập hành đầu tư những gì tốt đẹp vào tâm thức ta và vào trong cuộc sống của ta. Đó là hành đầu tư có ý nghĩa và lâu dài nhất. Trước khi bắt tay kinh doanh bất cứ lĩnh vực nào để kiếm tiền, ta cần biết đầu tư và kinh doanh những gì tốt đẹp trong tâm thức ta trước, khiến tâm hồn ta ngày càng phong phú, giàu có. Đừng tự phong thánh bản thân, cũng đừng để ai phong thánh cho mình. Hãy biết tạo điều kiện cho những hạt giống thánh trong tâm mình biểu hiện ngay trong những hành động của mình mỗi ngày. Và cũng đừng quên giúp những hạt giống thánh nơi người khác cùng sinh khởi nhé. Đừng nói nhiều về đạo đức từ bi, mà hãy sống từ bi đạo đức ngay trong từng hành động của mình đối với mọi người và muôn vật. Cuộc sống lâu dài và đẹp nhất là cuộc sống được nuôi dưỡng bởi tình yêu thương giản dị. Nợ nần trong cõi nhân gian, trả vay hoài chốn địa đàng lãng quên. Nghìn thu trả nợ ưu phiền, giá tràng quên nổi bình yên thuở nào. Khi một người được hỏi rằng hạnh phúc là gì, thì người đó đã trả lời: hạnh phúc có nghĩa là những gì hoàn hảo trong cuộc sống đã được đủ đầy, đã được lấp đầy và đã được tìm thấy. Nhiều người luôn muốn trở nên hoàn hảo hơn và nghĩ rằng sự hoàn hảo sẽ đem lại hạnh phúc. Nhưng sự thật là ta vẫn có thể hạnh phúc dù không hoàn hảo. Chuyện kể rằng ngày xưa có một hình tròn rất tự hào về thân hình hoàn hảo đến từng mm của mình. Một sáng nọ thức dậy, nó bỗng giật mình khi thấy mình đã mất một góc lớn hình tam giác. Quá buồn bực, hình tròn quyết định khăn gói lên đường đi tìm mảnh vỡ đã bị mất. Vì không còn hoàn hảo nữa nên nó lăn rất chậm chạp. Trên hành trình của mình, từ chỗ buồn bã vì mình không còn hoàn hảo, nó dần chuyển sang khoan khoái, đón ánh nắng ấm áp, lắng nghe tiếng chim hót trên những cành cây. Nó ngợi khen những bông hoa đang khoe sắc tỏa hương bên vệ đường,
Nó thủ thỉ tâm tình cùng sâu bọ. Nó đã được thấy rất nhiều chuyện hay ho. Nó đã tìm được rất nhiều mảnh vỡ, nhưng chưa có mảnh nào thật sự vừa vặn với nó cả. Thế là nó lại tiếp tục đi tìm. Trải qua nhiều ngày nhiều tháng, một ngày kia, vòng tròn tìm được một mảnh ghép hoàn toàn vừa khít với mình. Nó sướng run. Bây giờ nó lại hoàn hảo như xưa rồi. Nó ghép mảnh vỡ kia vào rồi lăn đi. Nhưng ơ kìa, sao nó lăn nhanh thế? Nhanh đến nỗi các bông hoa bên đường nhòe đi trong mắt nó. Tiếng chuyện trò của sâu bọ bị bạt đi trong gió. Vòng tròn nhận ra thế giới xung quanh nó đã trở nên khác hẳn khi nó lăn quá nhanh. Nó bèn dừng lại, đặt mảnh vỡ bên đường, rồi tiếp tục chậm chậm lăn đi với thân hình không còn hoàn hảo. Bài học mà hình tròn này tặng cho tất cả chúng ta chính là ta không cần phải trở nên hoàn hảo mới cảm thấy hạnh phúc. Bởi nếu thứ bạn cần là tiền, thì tất cả những gì bạn nhận được chỉ là tiền, không hơn. Còn hạnh phúc lại là một cảm nhận hoàn toàn chủ quan, được thể hiện qua sự hài lòng với cuộc sống, cách bạn cảm nhận về mọi thứ xung quanh, sự thanh thản, bình yên trong tâm hồn, chứ không nhất thiết phải liên quan đến tiền bạc, vật chất. Đức Phật dạy rằng khổ nạn của con người thường bắt nguồn từ tham, sân, si. Vì vậy, để sống hạnh phúc, bạn nên buông bỏ bớt ham muốn của bản thân và chấp nhận sự bất toàn là một phần tất yếu của con người. Buông bỏ chính là biểu hiện của người có trí tuệ. Biết buông bỏ thì mới có thể hạnh phúc. Nực cười dạo ấy ai vua, nhón chân cao để hơn thua sự đời. Đâu hay kiếp sống tuyệt vời, vi vu tiếng sáo bên trời mặc nhiên. Chào buổi sáng, mỉm môi cười thanh thản. Những ưu phiền khuất dạng với đêm qua. Chào nắng sớm chiếu soi, hồn sáng lạng. Kìa bình minh, ưu ái lại trao quà. Chào lũ bướm múa theo lời chim hót. Khóm tường vi khoe lộc biết hồi sinh. Vẳng trong gió tiếng chuông chùa thanh thoát, gửi vào đời ấm áp một câu kinh. Chào ngày mới, nguyện ngày hôm nay mới. Cõi lòng vui, thế giới đẹp dường bao. Khi trí tuệ, tình thương là lẽ sống, từng phút giây hạnh phúc đến ngọt ngào. Cứ thử gieo ai những muộn phiền, chân về nghiêng bước dạ không yên. Xốn xàng như mắt vừa vương bụi, biết nỗi buồn kia ta nhận riêng. Hãy thử trao ai chút dịu dàng, hạ nồng sao ngỡ lúc thu sang. Mắt từ đưa khắp trong trần thế, ấm áp thay nghìn tiếng hỏi han. Nhắm mắt một lần để lắng nghe, nghe niềm đau trải khắp sơn khê. Nhiệm màu giọt lệ thành mây khói, đời đẹp từ khi sống vỗ về. Cứ thử ngồi gần bên cạnh nhau, cùng khâu vá lại những cơn đau. Có khi xa cách vì câm lặng, lắm lúc ngôn lời chia hố sâu. Hãy thử cho nhau những nụ cười, đất trời như mở lượng đầy vơi. Khi thương và hiểu tràn muôn lối, cõi sống địa đàng vui khắp nơi. Trong đời sống hiện đại, ngày nay chúng ta hay nghe nhiều người hay nói rằng chúng ta phải đi tìm bình an. Bình an ở nơi đâu? Bình an của ta đâu rồi? Vậy thì cùng nhau đi tìm bình an trong lòng ta. Làm người nói dễ cũng không dễ. Chẳng dễ gì lay động hàng ngàn trái tim theo điều hay lẽ phải, hoặc quản lý miệng lưỡi thiên hạ. Làm người nói khó cũng không quá khó. Chỉ cần giữ tấm lòng lương thiện, là một người hiền lành, rồi đi con đường của mình, thế là đủ. Bất luận bạn sống tốt thế nào, cũng sẽ có người khen kẻ chê. Bất luận bạn thành công ra sao, cũng sẽ có người bình phẩm tốt,
sống. Hoa có trăm dáng nghìn kiểu, nhưng vẫn có thể khoe sắc tỏa hương mà không bị ngăn ngại. Ở đời, mỗi người có một phong cách sống, sao không nâng đỡ nhau cùng đi lên, mà cứ chăm chăm hạ thấp, dìm nhau xuống, rồi để được gì? Đúng sai, phải trái, tốt xấu là do góc nhìn khác nhau của con người. Điều quan trọng không phải là nhất định san bằng những dị biệt, mà là giữa những dị biệt đó ta san bằng được sự hơn thua, đố kỵ, cố chấp trong chính cõi lòng của ta. Bẩm sinh mắt lòng ta sáng, hôm nào kiêu mạn hóa mù. Khuyết điểm đời mình đâu thấy, chuyện người rõ suốt thiên thu. Tìm ta một cội nghỉ chân, giữa chan chát nắng, giữa tầm tã mưa. Ngược dòng sinh tử xô đưa, tìm ta một cội để vừa đủ che. Lối quen khập khiễng đi về, gót chân đã mỏi, đam mê đã trùng. Ta từ vô thỉ mịt mùng, bước chưa ra khỏi một vùng nhân duyên. Tìm ta một cội chân nguyên, vào nương bỗng mất, nhập miệng vô ưu. Một trong nhiều nỗi khổ tâm của con người khi sống giữa đời này là đòi hỏi sự tuyệt đối ở nơi hành xử của người khác dành cho ta. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối từ những người khác, thì những hạnh phúc sẽ có mặt trong tầm tay và tận hưởng ngay phút giây hiện tại. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối, lòng ta sẽ thêm độ lượng, tin yêu con người và cuộc đời, bớt bất mãn và thất vọng. Thật ra, nền tảng cuộc sống này chính là sự hỗ tương giữa người này và người kia, giữa cái này và cái kia, giữa thế giới này và thế giới kia, giữa đời này và đời kia. Không ai sống mà không chết, cũng không có cái gì chết mà không tái diễn trở lại dưới hình thức này hoặc dưới hình thức khác. Vì sống là hỗ tương nên cuộc sống là tương đối. Cho nên ở đời không ai có thể sống hoàn toàn độc lập, cũng không ai là hoàn hảo tuyệt đối. Sống tuyệt đối là sống mà không chết, hay chết mà không còn tiếp tục luân chuyển tái sinh. Sống tuyệt đối là sống không có một chút lỗi lầm. Điều này chỉ có thánh nhân thì may ra có thể. Nếu bạn lắng đi cái tâm thành kiến mà nhìn kỹ vào những người mà bạn đang thù ghét nhất, bạn sẽ phát giác một điều thú vị rằng ở nơi họ vẫn đang tiềm tàng những cái thật dễ thương. Thế nên, phải chăng sự dễ ghét ở nơi những người bạn đang thù ghét ấy chỉ là những cái dễ ghét tương đối mà thôi? Và khi bạn quan sát khách quan những người bạn đang yêu thương, trân trọng nhất, bạn sẽ thấy ngay rằng họ cũng có những sơ suất, lỗi lầm, có nhiều điểm không hoàn hảo. Thế nên, phải chăng những điểm dễ thương ở nơi những người bạn đang quý trọng ấy cũng chỉ là sự dễ thương tương đối mà thôi? Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ không thù ghét thậm tệ quá đáng những người ta cảm thấy không dễ thương. Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ buông bỏ và thoát ra được những nhiệt tình mê muội, những cư xử cảm tính theo kiểu khi thương cụ ấu cũng tròn. Nói tóm lại, khi ta có cái nhìn khách quan vào thực tại, ta sẽ có những cảm giác dễ chịu khi tiếp xúc với những quan điểm, với những người dễ thương hay không dễ thương. Xưa nay, con người thường tự động giam hãm mình trong ngục tù của thương và ghét, của những sự tuyệt đối do con người tự tạo dựng. Ta không tuyệt đối, nhưng ta lại muốn mọi điều chung quanh phải tuyệt đối, và đó là lý do khiến ta khổ. Một khi bạn đã ngộ ra điều này, xin hỏi bạn rằng ai là người có thể giúp bạn sống hạnh phúc hơn, tư duy tích cực hơn và hành xử khách quan hơn? Chỉ một người duy nhất. Là ai? Đó chính là bạn. Nếu thường tâm niệm đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ cảm thấy dễ dàng và dễ chịu trong mọi mối tương giao. Hạnh phúc chỉ bắt đầu nảy nở khi ta biết chuyển đổi cái nhìn từ nội tại. Hạnh phúc chỉ đến khi lòng ta thực sự mở cửa mà thôi. Đời không chi tuyệt đối,
hãy làm mới cách nhìn. Khi tâm hồn thay đổi, hoàng hôn hóa bình minh. Một mảnh hồn nho nhỏ như mây hoài lang thang, chẳng khi nào dừng lại, sống lạc loài hoang mang. Hồn âu lo thấp thỏm trên vạn nẻo đường đời, niềm vui nằm phía trước, cỏ xanh bên kia đồi. Hoa từng ngày tươi nở, nhưng đời không nụ cười. Mỗi ngày hoài trăn trở, hạnh phúc nào xa xôi. Một hôm hồn an tình, quay trở về với thân. Thở vào ra dừng lại, nghe đời vui trong ngẩn. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Một mảnh hồn vui thủ vừa tìm thấy quê nhà, tại nơi này đã đủ, dứt thăng trầm xót xa. Cho dù mạnh mẽ đến đâu, cũng có khi ta mềm yếu. Một lời lân mẫn trao nhau, vực dậy niềm tin kỳ diệu. Sẽ có lúc hồn vắng thiếu, dù ngồi trên đỉnh thành công. Hạnh phúc là thương là hiểu, nên cần chia sẻ cảm thông. Hôm nào sống ngày nhung lụa, khối kẻ một chiều trắng tay. Chẳng thiết ôm ghì cái của, đâu tiếc khi đời đổi thay. Phút trước cười vui hỉ hả, giờ sau lã chả giọt hồng. Chuyện bình thường đâu có lạ, thành bại đó là hư không. Điều sống thăng trầm muôn thuở, bên đời những phút lặng yên. Mắt từ hòa, tâm rộng mở, một ngày cũng đã vô biên. Sáng nay bình minh nắng đẹp, vừa qua một cơn bão lòng. Khi buồn đừng nên khép cửa, ơ kìa mây trắng ngoài sông. Cội nguồn của hạnh phúc là cách ta nghĩ về con người và những sự việc trong đời. Hãy rèn luyện những cách nghĩ sau đây để gây dựng một đời sống an nhiên dài lâu. Trong đời, ta khó tránh khỏi việc bị người khác phán xét và chế nhạo những khuyết điểm của mình. Thay vì rước lấy khó chịu vào người, chúng ta có thể học cách tự cười vào những điểm không hoàn hảo của bản thân. Đó là cách thể hiện việc bạn tự tin với sự không hoàn hảo một cách hoàn hảo của mình. Biết thừa nhận mình thì mới dễ dàng tiến bộ được. Việc bạn và người khác không đồng quan điểm là một việc bình thường. Bạn không cần phải thay đổi nếu như quan điểm của mình không giống với bất kỳ ai. Chỉ cần bạn sống không hại mình, hại người, không hổ thẹn với lương tâm là được rồi. Có những người được cuộc đời ưu ái hơn nhiều người khác. Đây không phải là lỗi của bất kỳ ai. Chúng ta buộc phải chấp nhận điều chẳng dễ gì chấp nhận này, rằng cuộc sống vốn dĩ không công bằng. Bạn cứ cố gắng phấn đấu từng ngày hướng đến mục tiêu của mình. Nếu không đến được đích mình muốn, thì ít nhất bạn cũng đã tiến đến điểm xa hơn chỗ bạn đã từng đứng. Bạn cũng nên biết rằng bạn sẽ không bao giờ có được mọi thứ mà mình muốn. Trong mỗi giai đoạn cuộc đời, bạn sẽ tha thiết muốn một hay vài điều gì đó. Ngay cả khi bạn đã có cái mình muốn rồi, bạn sẽ lại muốn có thêm cái khác. Điều quan trọng là bạn cần học được cách hài lòng với những gì mình đang có để bớt cảm thấy căng thẳng. Mỗi ngày, chúng ta đều phải lựa chọn những việc nào nên làm và không nên làm. Hãy cân nhắc trước khi đưa ra sự lựa chọn để tránh lãng phí thời gian vào những việc không đáng. Cái gì cũng có hai mặt, cho nên đừng vội tin vào những câu chuyện chỉ được kể từ một phía. Đừng để những hình ảnh hào nhoáng trên mạng xã hội dắt mũi bạn. Hãy tìm hiểu mọi thứ thật kỹ càng trước khi đặt niềm tin. Có thể những người chọn cách sống lương lẹo sẽ đạt được nhiều thành tựu nhanh chóng hơn, nhưng mà những ai chọn làm người tốt thì mới có thể đi đường dài. Hãy là một người tốt
cho dù bạn có bị cuộc đời đối xử tệ bạc đến đâu đi chăng nữa. Đơn giản là vì làm người tốt trước hết giúp chúng ta có thể có một giấc ngủ ngon, vì không phải lo lắng bất kỳ chuyện xấu nào của mình chẳng may bị phát giác. Nếu như bạn trông chờ người khác đem đến hạnh phúc cho mình, thì hãy yên tâm là bạn sẽ phải thất vọng dài dài. Hãy yêu thương cuộc đời và con người mà lòng không chờ đợi sự gì cả. Như thế thì bạn sẽ luôn được thanh thản. Hãy sống sao không thẹn với lòng, dẫu người cô phụ bước sang sông. Dù hoa kia chẳng vì ta nở, chờ mong chi suối chảy ngược dòng. Hãy sống cho tròn vẹn kiếp người, vui buồn thành bại cũng qua thôi. Xuân xôn xao lá chờ thu rụng, sống để thương cùng, sống thành thơi. Thế gian như một tấm gương, nếu mặt mày ta nhăn nhó, bóng hình trong gương cau có, lỗi đó đâu phải là gương. Cuộc đời là một tấm gương, cười, bóng trong gương cười lại. Vì thế chớ nên ngần ngại, nhìn ai gửi nụ cười hiền. Thế gian lắm nỗi muộn phiền, nếu lâu gương lòng cho sáng, sẽ thấy đời luôn tỏ ràng, dù ngoài kia vẫn mù sương. Mọi người là một tấm gương, bài học hằng luôn phản chiếu. Nếu lòng có thương và hiểu, đời vi diệu ngát hương hoa. Người thật tâm tu đạo thì không nên sợ gặp khốn cảnh, vì chính khốn khó mới có thể rèn luyện tâm tính, nâng cao tâm thức và giúp trí tuệ bạn tăng trưởng. Chân chính tu hành chính là tu ngay trong cuộc sống hàng ngày. Nếu bạn dùng tấm lòng rộng lượng dung nạp hết thảy, bao dung hết thảy, bạn sẽ không có việc gì là nghĩ không thông. Bạn sẽ xem hết thảy mọi người là người tốt, xem hết thảy sự tình, hoàn cảnh gặp phải đều là chuyện tốt. Đây không phải là những lý thuyết suông mà đã có thực tế chứng minh. Hãy nhớ kỹ câu nghiêm khắc đối với bản thân, rộng rãi đối với người khác. Tức là khi mình mắc lỗi sai thì hãy nghiêm khắc tự kiểm điểm. Khi người khác mắc lỗi sai thì mình đừng quá khắt khe trách cứ họ. Việc xử thế cũng như vậy. Hãy đối tốt với lãnh đạo, đồng nghiệp, cấp dưới và mọi người nói chung. Làm được như vậy thì hiềm hận giữa bạn và người tự nhiên theo tâm lượng của bạn mà ít đi. Chúng ta thường nói rằng quy luật của vũ trụ là bất biến. Nhiều người thường quên đi sự tĩnh tại. Đã vậy, còn cố hết sức làm tiêu hao chính mình mà không suy nghĩ xem nguồn gốc con người từ đâu mà đến. Chúng ta từ trạng thái tĩnh mà sinh ra, từ không không mà đến. Vì sao ta bận rộn cả ngày, đến đêm lại thấy buồn ngủ? Là vì con người cần trạng thái tĩnh, đầu óc không thể không nghỉ ngơi. Khi phải xử lý một chuyện phức tạp, khó khăn đến mức tưởng không giải quyết được, điều trước tiên ta cần làm là buông tâm xuống, tĩnh tại lại, không suy nghĩ gì hết. Lúc ấy, bỗng nhiên từ trong tư tưởng ta sẽ xuất ra một giải pháp khả thi. Đây chính là tác dụng của tĩnh. Nếu gặp việc quá khó, bạn càng suy nghĩ thì càng làm cho đầu óc bức bách thêm. Các dây thần kinh đều căng lên, cuối cùng bạn không chết cũng bị bệnh. Bỗng nhiên ta gặp lại mình giữa dòng hư thực bồng bềnh nhân gian. Như bình minh gặp hôn hoàng, như hoàng hôn chợt ngỡ ngàng bình minh. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu, chính ta không có lấy đâu của mình. Ngõ quanh khắp chốn hữu tình, hiểu rồi thương gửi, ánh nhìn cảm thông. Bốn bề Nam Bắc Tây Đông, là bà con cả, đời không kẻ thù. Có một người nọ có thói quen mỗi khi cầm tờ báo là mở xem những trang cáo phó chia buồn trước nhất. Anh đọc rất chăm chú những cáo phó, dù nhiều khi chẳng hề quen biết người đã mất. Có người bạn thắc mắc về thói quen kỳ lạ này. Anh ta trả lời:
Tôi chăm chú đọc vì muốn gửi lời cảm ơn đến những người này đó thôi. Người bạn trợn mắt ngạc nhiên nói: Tôi chẳng hiểu gì cả. Anh cảm ơn những người đã chết mà lại toàn người anh chưa hề quen biết ư? Đầu của anh có vấn đề gì không vậy? Người nọ thông thả trả lời: Đúng vậy. Tôi trân trọng cảm ơn họ vì sự ra đi của họ đã nhắc nhở tôi đừng quên rằng kiếp người vốn vô thường. Cái chết có thể đến bất chợt, nào ai hề hay biết. Lúc còn sống, có lẽ những người này cũng có nhiều ước mơ, nhiều toan tính, những tranh giành hơn thua, những vui buồn ganh ghét. Bây giờ họ trở thành những cái xác vô tri, chờ đem hỏa táng hoặc vùi sâu trong lòng đất lạnh. Họ đem chính sinh mạng của mình để nhắc tôi bài học lớn trong cuộc đời. Như vậy, chẳng lẽ không đáng được nhận một lời cảm ơn hay sao? Ngồi đếm 100 năm cũng thấy dài, thế rồi không quá một tầm tay. Nghìn thu gói trọn trong vài phút, thoảng đến rồi đi như gió bay. Một chút của những bước chân, cố hương ngàn dặm cũng gần một khi. Một vài đá sỏi li ti, hẹn nhau thành núi tu di có ngày. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui. Một chút nhường nhịn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Một chút xoa dịu nỗi buồn, khô khan dòng lệ tuổi hờn bấy lâu. Một chút lời hỏi han nhau, lòng biên giới bỗng nhịp cầu bắc sang. Một chút thôi, giọt nắng vàng cũng làm ấm buổi đông sang lạnh lùng. Một chút nến giữa gian phòng, bóng đêm muôn thuở bàng hoàng lặng thinh. Một chút tiếng kệ lời kinh, chiều kia rơi vỡ tâm tình u mê. Một chút gieo hạt bồ đề, vị lai hoa giác xum xuê đầy cành. Một chút là ý niệm lành, đâu ngờ giọt nước viên thành cơn mưa. Một chút ni chớ hững hờ, đời nghe an lạc từng giờ gọi tên. Một chút này chẳng bỏ quên, con đường hạnh phúc bước thênh thang hoài. Hãy sống như Đức Phật, người không sở hữu bất cứ thứ gì, nhưng có thể sử dụng tất cả mọi thứ. Hãy thưởng thức chứ đừng cố chiếm hữu. Ai cũng biết một điều đơn giản rằng khi đến và rời khỏi thế gian này, ta chỉ có hai bàn tay trắng. Vậy tại sao phải cố tìm cách chiếm giữ tất cả cho riêng mình những thứ chưa bao giờ thuộc về mình? Tấm thân ta là vật thân thiết nhất, ta đi đâu cũng kè kè nó. Ấy thế mà Phật bảo nó không là của ông, huống hồ là những thứ ngoại thân. Thế sao ta mãi lao tâm khổ tứ, mãi tạo nghiệp trầm luân làm chi? Sen kia không tách khỏi bùn, giữa bùn sen vẫn vô cùng ngát hương. Sống trong thế sự mù sương, dù đời vạn nẻo một đường ta đi. Trong trí tuệ có từ bi, từ bi phải có tuệ tri dắt dìu. Tùy duyên sống với mọi điều, khéo đưa thuyền lướt thủy triều sang sông. Hiểu thì sống thật thông dong. Trả ai cái kiếp luân hồi, về nơi cố quận mà ngồi thông dong. Trả luôn mấy bận lưng còng, gá thân rồi tự đèo bồng nghiệp duyên. Trả bao tâm thức đảo điên, theo con sóng biển tan miền đại dương. Trả tình mấy bận tơ vương, dùng dằn lũy kiếp mù sương gập ghềnh. Liêu xiêu bóng trúc qua thềm, sông thời gian vẫn bồng bềnh lặng trôi. Còn gì sót lại trong tôi, thả theo mây trắng bên trời loãng tan. Trả ai cơn mộng trần gian, nghìn năm mở mắt mơ màng lối xưa. Bàn chân nhịp điệu mơ hồ, giữa thiên thu lại đứng chờ thiên thu. Trả trời đất thuở âm u, trả luôn nhịp vọng lời ru mẹ hiền.
Tấm thân sinh tử ưu phiền, kiếp tầm mấy độ, oan khiên tự ràng. Trả rừng thu ngọn lá vàng, trả thơ cho bút, trả đàn cho dây. Tôi về mặt mũi xưa nay, vạn duyên hoàn lại, chốn này vạn duyên. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát của ta. Không phải lúc nào ta cũng có thể ngăn chặn những điều không như ý. Thế nên, tốt hơn, ta nên học cách làm quen với chúng và dần vui vẻ chấp nhận chúng. Hãy học cách để có thêm lòng kiên nhẫn, khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn nhận bản thân và mọi người bằng đôi mắt thân thiện, nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng khi bị thất bại. Hãy để quá khứ lại phía sau để có thể hoàn toàn tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần khơi gợi những ký ức không vui rồi lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Mỗi ngày chỉ cần thiền vài phút cũng có thể thay đổi cuộc đời chúng ta. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Hạnh phúc ở quanh đây, đâu là chuyện tháng ngày. Chưa đi thì chẳng có về, chưa đến thì cũng chẳng hề ở đây. Chưa vui vì cuộc sum vầy, thì đâu buồn sẽ một ngày chia xa. Chưa lại thì đâu có qua, chưa bình minh chẳng bóng tà huy phai. Chưa thức đâu biết đêm dài, chưa chờ đâu thấy tháng ngày lê thê. Chưa yêu ai biết não nề, lạy dài ba chữ ê chề nhân sinh. Chưa cô độc kiếp một mình, thì đâu đoái những tâm tình tái tê. Chưa lạnh lẽo lúc đông về, nào thương cơ nhở bên hè phố đêm. Chưa một lần biết lặng im, sao ta nghe được nhịp tim mọi người. Chưa hề khóc, chẳng biết cười, chưa cho sao tận lòng ngời nỗi vui. Chưa nhìn xuống để ngậm ngùi, thì chưa biết tạ ơn đời một phen. Chưa tha thứ được nhỏ nhen, làm răng xóa bỏ thói quen giận hờn. Chưa hay kiếp sống chập chờn, nhọc nhằn thương ghét, thua hơn còn dài. Chưa lần đến trước Phật đài, rầu rầu sáo nẻo, gọi hoài chạy quanh. Chưa lặng thầm ngắm mộ xanh, bôn ba tất bật để thành hư vô. Và chưa biết tiếng Nam Mô, tình trần chưa cạn, chưa khô nặng nề. Chưa đi thì chẳng có về, chưa sinh thì tử chẳng hề gọi tên. Sau mưa, trời vẫn nắng lên, cửa vô sinh vẫn rộng thênh đợi người. Thiên thu có dáng Phật cười, còn ta thấp thoáng bên đời này thôi. Nếu bạn thấy nội dung video này hữu ích, hãy để lại một câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật dưới phần bình luận. Công đức vô lượng kiếp. Đừng quên chia sẻ video đến người thân, bạn bè để lan tỏa năng lượng tích cực, và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video ý nghĩa tiếp theo. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Kênh Sống Vui Mỗi Ngày xin chúc bạn và gia đình luôn an lạc, thân tâm thanh tịnh, trí tuệ sáng suốt, vạn sự hanh thông. Nam Mô A Di Đà Phật.